The guide to being yourself, you'll never know unless you try. This coming from your friend Jorge, one of the lucky ones. Ever since he did it, you've quietly observed his metamorphosis from the sidelines, the bright fingernail polish, the rainbow pins decorating his backpack, the braces-bound smile that never takes a day off. He's emerged from his cocoon but forgot to take you with him. Just look at me, you yearn to say those words too, breathe them in like your mother's perfume. Taste them on your lips like warm horchata on a snowy day. Just look at me. No one's looked at you in a while. Not the way you want them to, anyway. You lie there on your bed and stare at the glow-in-the-dark stars blanketing your ceiling, the relics of a bygone childhood. As a kid, you used to close your eyes and vanish under your comforter and wish, on those neon green stars, for impossible things, a pet dog, a nicer sister, the ability to talk about girls the way the other boys in your class did and to really mean what you said. When did things get so complicated? You inform Jorge that, by the way, he bungled the expression. He's on speakerphone, just in case your parents are eavesdropping, in case they can find out that way, without you having to tell them. You know it won't happen, can hear the television down the hall and the sound of their laughter bouncing off the walls. But you can dream. With a soft sigh, you correct your friend. No, I'll never try unless I know, because there are so many things you don't yet know. How much your mother will cry, her mascara smudging as the tears flow like a broken fire hydrant on a summer day, or if she'll cry at all. Where your father's hands will go, around your back or by his side or to his belt. Whether your little brother will still ask you to drive him places, and whether your sister will still ignore you. You have another friend, Martin. He isn't one of the lucky ones. You and Martin and Jorge used to be the three amigos, before Martin took that phrase to heart, you'll never know unless you try. Now he lives with his uncle on the other side of town and takes 2 buses to get to school, waking up before the sun does while the barrio slumbers, dreaming of a better future. Martin's father owns the laundromat you and your mother used to visit every weekend. You stopped accompanying her after he disowned your friend, told her you were going to devote your Saturday mornings to studying. Your voice shook when you said it because you hate lying, and you couldn't look her in the eye. So you gazed at the ceiling and made a wish. But you're a C student, so she simply smiled and told you how proud she was, gathered your unwashed clothes and left. On Saturdays now, you stay at home and launder your own dirty secrets. Jorge scoffs and says, now you're just creating a paradigm. You combat the urge to correct him again, and somehow you manage to keep the word paradox to yourself like a little treasure. He speaks with the conviction of an expert, claims that someday he's going to write a book called The Guide to Being Yourself. This coming from a D student, but you can't find any faults in the title. Because if there's one thing Jorge is now, it's himself. He's told you his story before. He'll tell anyone who'll listen. How he sat at the dining table 2 months ago, the beginning of January, and, halfway through the meal, clinked his spoon against his bowl of burya, cleared his throat, and then followed through on his New Year's resolution. His parents blinked with open eyes and closed mouths, silent as sentries. When he finished telling them, it was his older brother who said, mouth half full of beef stew, yeah, and the sky is blue. Now pass the pepper. And when Jorge dropped his spoon and laughed, his parents smiled and embraced him in their arms. You've said it before and you'll say it again, lucky him thing is, my parents knew, he tells you now. You haven't heard this part of the story before. They knew the whole time. They were just waiting until I felt comfortable enough to tell them. Until I found myself, the words are like a snake charmer's song, forcing you to poke your head out of its hiding spot. You wonder if it's possible, if your parents have been watching you with a secret checklist, crossing off boxes when you flick your wrist the wrong way or stand with your hands on your hips or stare at your sister's armada of cosmetics in the bathroom for too long. Part of you thinks maybe that wouldn't be so bad. Sighing, you close your eyes and try to imagine yourself several years from now. Your mind conjures the image of a bookstore, which you think is a mistake because you haven't been in one of those for years. Still, you wander through a row of novels and comic books and magazines in search of some truth. What you find at the end of the path is a memoir.
You recognize the title. You recognize the author's photo and name on the dust jacket in neon green blue. Hướng dẫn để trở thành chính mình, bạn sẽ không bao giờ biết trừ khi bạn thử. Điều này đến từ người bạn Jorge của bạn, một trong những người may mắn. Kể từ khi anh ấy làm điều đó, bạn đã lặng lẽ quan sát sự biến hóa của anh ấy từ bên ngoài, móng tay sơn bóng sáng, kim cầu vòng trang trí ba lô của anh ấy, nụ cười không bao giờ tắt. Anh ấy đã thoát ra khỏi cái kén của mình nhưng lại quên dẫn bạn đi cùng. Chỉ cần nhìn vào tôi, bạn cũng khao khát được nói những lời đó, hít thở chúng như mùi nước hoa của mẹ bạn, nếm chúng trên môi như mùi horchata ấm áp vào một ngày tuyết rơi. Chỉ cần nhìn vào tôi, không ai nhìn bạn trong một thời gian. Dù sao thì không phải theo cách bạn muốn. Bạn nằm đó trên giường và nhìn chằm chằm vào những ngôi sao sáng trong bóng tối phủ trắng trần nhà bạn. Di tích của một thời thơ ấu đã qua. Khi còn là một đứa trẻ, bạn thường nhắm mắt và biến mất dưới sự an ủi của bạn và ước trên những ngôi sao xanh neon đó cho những điều không thể một con chó cưng, một cô em gái tốt hơn, khả năng nói về các cô gái theo cách những cậu bé khác trong lớp của bạn đã làm và thực sự có nghĩa là những gì bạn đã nói. Khi nào mọi thứ trở nên phức tạp như vậy? Nhân tiện, bạn nói với Jorge rằng, anh ấy đã làm hỏng biểu cảm. Anh ấy đang nói chuyện qua loa, để phòng bố mẹ bạn nghe trộm, trong trường hợp họ có thể phát hiện ra điều đó mà bạn không cần phải nói với họ. Bạn biết điều đó sẽ không xảy ra, bạn có thể nghe thấy tiếng tivi ở hành lang và tiếng cười của họ vang lên trên tường. Nhưng bạn có thể mơ, với một tiếng thở dài nhẹ nhàng. Bạn sửa lại cho bạn mình, không, tôi sẽ không bao giờ thử trừ khi tôi biết. Vì còn rất nhiều điều bạn chưa biết. Mẹ bạn sẽ khóc biết bao nhiêu, lớp mascara của bà nhòe đi khi nước mắt chảy ra như vòi chữa cháy bị vỡ vào ngày hè, hoặc nếu bà sẽ khóc. Bàn tay của cha bạn sẽ đi đến đâu, vòng qua lưng bạn, bên cạnh ông ấy hoặc thắt lưng ông ấy. Liệu em trai của bạn có còn yêu cầu bạn trở đi đâu không? Và liệu em gái của bạn có còn phớt lờ bạn không? Bạn có một người bạn khác, Martin. Anh ấy không phải là một trong những người may mắn. Bạn và Martin và Jorge đã từng là ba tình yêu, trước khi Martin ghi nhớ câu nói đó, bạn sẽ không bao giờ biết trừ khi bạn thử. Bây giờ anh ấy sống với người chú của mình ở phía bên kia của thị trấn và bắt 2 chuyến xe buýt để đến trường. Thức dậy trước khi mặt trời ló dạng trong khi chiếc xe lam đang lao dốc mơ về một tương lai tốt đẹp hơn. Bố của Martin sở hữu tiệm giặt là mà bạn và mẹ bạn thường đến vào mỗi cuối tuần. Bạn đã ngừng đi cùng cô ấy sau khi anh ấy từ chối bạn của bạn, nói với cô ấy rằng bạn sẽ dành cả buổi sáng thứ Bảy để học. Giọng bạn rung lên khi bạn nói vì bạn ghét nói dối. Và bạn không thể nhìn thẳng vào mắt cô ấy, vì vậy bạn nhìn lên trần nhà và ước một điều. Nhưng bạn là học sinh khối C, vì vậy cô ấy chỉ mỉm cười và nói với bạn rằng cô ấy đã tự hào như thế nào thu dọn quần áo chưa giặt của bạn và rời đi. Vào ngày thứ Bảy, bạn ở nhà và rửa những bí mật bẩn thỉu của riêng bạn. Jorge chế giễu và nói, bây giờ bạn chỉ đang tạo ra một mô hình. Bạn chống lại sự thôi thúc sửa sai của anh ta một lần nữa, và bằng cách nào đó, bạn cố gắng giữ từ nghịch lý cho riêng mình như một kho báu nhỏ. Anh ấy nói với niềm tin của một chuyên gia tuyên bố rằng một ngày nào đó anh ấy sẽ viết một cuốn sách có tên là Hướng dẫn để trở thành chính mình. Điều này đến từ một sinh viên D, nhưng bạn không thể tìm thấy bất kỳ lỗi nào trong tiêu đề. Bởi vì nếu Jorge có một thứ bây giờ thì đó là chính anh ấy. Anh ấy đã kể cho bạn câu chuyện của anh ấy trước đây. Anh ấy sẽ nói với bất cứ ai sẽ nghe. 2 tháng trước, vào đầu tháng Giêng, anh ngồi vào bàn ăn như thế nào, và giữa bữa ăn, anh chạm thìa vào bát bia của mình, hắng giọng rồi tiếp tục giải quyết cho năm mới của mình. Cha mẹ anh mắt mở trừng trừng, mắt nhắm nghiền, im lặng như lính canh. Khi anh ta nói với họ xong, chính người anh trai của anh ta nói, miệng ngậm một nửa miếng thịt bò hầm, và bầu trời trong xanh. Bây giờ hãy vượt qua hạt tiêu. Và khi Jorge đánh rơi thìa và cười, bố mẹ anh cũng mỉm cười và ôm anh vào lòng. Bạn đã từng nói điều đó và bạn sẽ nói lại lần nữa, thật may mắn. Điều đó là, bố mẹ tôi đã biết, anh ấy nói với bạn bây giờ. Bạn chưa từng nghe phần này của câu chuyện trước đây. Họ biết toàn bộ thời gian. Họ chỉ đợi cho đến khi tôi cảm thấy đủ thoải mái để nói với họ. Cho đến khi tôi tìm thấy chính mình. Lời nói giống như một bài hát của một con rắn quyến rũ, buộc bạn phải thò đầu ra khỏi chỗ ẩn nấp của nó. Bạn tự hỏi liệu điều đó có thể xảy ra không, nếu bố mẹ bạn đang theo dõi bạn với một danh sách kiểm tra bí mật. Bỏ qua các ô khi bạn hất cổ tay sai cách hoặc chống tay lên hông hoặc nhìn chằm chằm vào kho mỹ phẩm của chị gái bạn trong phòng tắm quá dài, một phần trong số các bạn nghĩ có lẽ điều đó sẽ không quá tệ. Thở dài, bạn nhắm mắt lại và thử tưởng tượng mình vài năm nữa.
Tâm trí bạn gợi lên hình ảnh của một cửa hàng sách mà bạn nghĩ đó là một sai lầm vì bạn đã không đến một trong những cửa hàng đó trong nhiều năm. Tuy nhiên, bạn vẫn lang thang qua hàng loạt tiểu thuyết, truyện tranh và tạp chí để tìm kiếm sự thật. Những gì bạn tìm thấy ở cuối con đường là một cuốn hồi ký. Bạn nhận ra tiêu đề. Bạn nhận ra ảnh và tên tác giả trên chiếc áo khoác bụi màu xanh neon le.